Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu đồng hành cùng với tôi trong bản tin ngày hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh ạ. Chào Nga. Anh Hoàng sẽ có những góc nhìn chia sẻ với chúng ta về diễn biến của thị trường trong tuần vừa qua cũng như đưa ra một số khuyến nghị đầu tư trong tuần này. Trước hết, hãy cùng chúng tôi điểm qua những tin tức trong tuần vừa rồi. GDP quý 2 tăng 6,61%. Dù chịu ảnh hưởng của làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư, nhưng tốc độ tăng trưởng GDP vẫn ở mức cao là 6,61% trong quý 2 và 5,64% trong 6 tháng đầu năm 2021. Công nghiệp chế biến, chế tạo tiếp tục đóng vai trò động lực dẫn dắt tăng trưởng của nền kinh tế với mức tăng hơn 11%. CPI tháng 6 năm 2021 tăng 0,19% so với tháng trước, tăng 1,62% so với tháng 12 năm 2020 và tăng 2,41% so với cùng kỳ năm 2020. Vốn FDI đăng ký mới đạt gần 9,6 tỷ USD, tăng hơn 13% so với cùng kỳ năm ngoái. Vốn FDI thực hiện đạt 9,24 tỷ USD trong 6 tháng, tăng 6,8% so với cùng kỳ. Long An tiếp tục là địa phương dẫn đầu về thu hút FDI với gần 3,6 tỷ USD vốn đăng ký. PMI tháng 6 giảm xuống còn 44,1 điểm từ mức 53,1 của tháng 5, kết thúc chuỗi tăng trong 6 tháng liên tiếp trước đó và ghi nhận mức giảm mạnh nhất trong vòng 13 tháng. Nguyên nhân chủ yếu là đại dịch Covid-19 bùng phát trở lại, các biện pháp phong tỏa được tái áp dụng cục bộ và doanh nghiệp phải tạm thời đóng cửa. Có thể nói các thông tin kinh tế vĩ mô Việt Nam trong quý 2 được công bố tuần vừa qua có những số liệu khá tích cực. Vậy thì không biết nó có ảnh hưởng như thế nào đến diễn biến của thị trường chứng khoán tuần vừa rồi không ạ, thưa anh Hoàng? Trên cơ sở vĩ mô tốt của tuần qua thì thị trường chứng khoán tuần qua cũng tăng điểm rất là tốt. VN Index vượt 1.400 điểm và VN30 thì vượt đỉnh lịch sử. Cụ thể VN Index tăng 37,4 điểm, tương đương với mức tăng là 2,7%. Động lực cho đà tăng của VN Index đến từ nhóm ngân hàng, bất động sản và chứng khoán. Đà lan tỏa cũng rất tốt khi mà có tới 9 trên 10 ngành là tăng điểm. Trong đó đáng chú ý phải kể đến cổ phiếu Vietcombank và Vinhome tăng vượt đỉnh lịch sử và đóng vai trò quan trọng trong việc dẫn sóng thị trường chứng khoán trong đợt tăng này của VN Index. Ngoài ra cũng phải kể đến có rất nhiều mã chứng khoán đã có mức tăng liên tiếp trong nhiều ngày mà không điều chỉnh như là SSI hay HCM. Khối ngoại mua dòng 1.435 tỷ, trong đó các mã được mua nhiều là Novaland, Vinhome và Vietcombank và các mã bị bán nhiều là VPBank, CTG và Hòa Phát. Trong đó riêng VPBank đã bị bán tới 1.318 tỷ. Nói thêm về trường hợp của VPBank, hiện tại thì khối ngoại đang sở hữu hơn 20% cổ phần tại VPBank và VPBank đã khóa ru ngoại ở mức 15%. Do đó hiện tại thì khối ngoại chỉ có thể bán ra mà không thể mua vào cổ phiếu VPBank nữa. Cho nên trong thời gian tới, trong một vài tuần tới thì việc khối ngoại tiếp tục bán dòng VPBank cũng là điều có thể dự đoán trước được. Vâng ạ, còn lãi suất và tỷ giá tuần qua có những biến động như thế nào? Lãi suất và tỷ giá trong tuần qua nhìn chung không có nhiều biến động. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng 2 điểm cơ bản lên mức 1,1% một năm, cho thấy nhu cầu vốn đang dần hồi phục trở lại. Tuy nhiên thì mức lãi suất này vẫn còn thấp hơn rất nhiều so với cả trước khi Covid xảy ra. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 1 điểm cơ bản lên mức 0,92% một năm. Tỷ giá tăng 10 đồng lên mức là 22.880 và 23.110 cho chiều mua và bán. Nhìn chung thì vẫn đang thấp hơn so với cuối năm 2020. Vâng, như vậy trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ? Thông tin quan trọng trong tuần tới sẽ là về kết quả kinh doanh quý 2 của các doanh nghiệp niêm yết trên sàn. Trong quý 2 năm 2021, do giãn cách xã hội xảy ra ở nhiều tỉnh thành phố, ví dụ như là Bắc Ninh, Bắc Giang hay là thành phố Hồ Chí Minh, thành phố lớn nhất ở Việt Nam, nên có thể sẽ có một số doanh nghiệp bị ảnh hưởng tiêu cực. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn đánh giá rằng nòng cốt của thị trường chứng khoán hiện tại Việt Nam gồm có 3 ngành chính. Thứ nhất là ngân hàng, thứ hai là bất động sản và thứ ba là một số ngành khác như là hàng tiêu dùng hay là dầu khí thì sẽ không bị ảnh hưởng nhiều. Một số ngành mà chúng ta có thể dự đoán chắc chắn sẽ có một mức tăng trưởng lợi nhuận rất cao trong quý 2, ví dụ như là chứng khoán hay là thép. Trong đó ngành chứng khoán có thể tăng trưởng tới 200% so với cùng kỳ. Và chúng ta cùng kỳ vọng một mức lợi nhuận cao sẽ là động lực quan trọng để đẩy thị trường chứng khoán tiếp tục tăng cao trong thời gian tới. Ngoài ra thì OPEC cộng sẽ họp chính sách vào ngày 2 tháng 7 để thảo luận chính sách sản lượng cho các tháng tiếp theo. Và với tình hình giá dầu đang cao như hiện tại thì nhà đầu tư đang kỳ vọng là OPEC cộng có thể sẽ tăng sản lượng trong thời gian tới
qua đó ảnh hưởng tiêu cực tới giá dầu và một số cổ phiếu dầu khí trên sàn, ví dụ như là gas, PVD, PVS, Bình Sơn, PVT thì sẽ bị ảnh hưởng tiêu cực trong tuần tới. Vâng ạ, vậy dựa trên những thông tin vừa rồi thì anh có những dự đoán và nhận định như thế nào về thị trường chứng khoán trong tuần tới ạ? Trong tuần này thì chúng tôi đánh giá VN Index có thể sẽ gặp áp lực điều chỉnh lớn và giảm điểm trong 1-2 ngày đầu tuần do VN Index đã tăng liên tục trong 5 đến 6 ngày qua từ mức 1.380 điểm lên hiện tại là khoảng 1.420 điểm. Đặc biệt là các cổ phiếu chứng khoán đã tăng liên tục trong nhiều ngày qua thì sẽ gặp áp lực bán lớn. Tuy nhiên thì chúng tôi đánh giá đó lại là thời điểm tốt để mua vào cổ phiếu và VN Index có thể tăng điểm trở lại trong 3 ngày cuối tuần. Bản thân chúng tôi cũng quan sát thị trường khá kỹ và nhận thấy là thanh khoản thường tăng trong lúc mà thị trường tăng điểm và thanh khoản thường trùng xuống khi mà thị trường đối mặt với áp lực điều chỉnh trong phiên. Và do đó chúng tôi nhận thấy đây là những tín hiệu thị trường đang điều chỉnh hết sức bình thường và không phải là tín hiệu phân phối của thị trường. Thông thường trong các đợt phân phối, chúng tôi nhận thấy áp lực bán sẽ rất lớn trong cả ngày, cả lúc thị trường tăng điểm lẫn lúc giảm điểm trong phiên. Cổ phiếu mà chúng tôi ưa thích hiện tại là chứng khoán và thép. Vâng ạ, vậy thì anh có thể đưa ra một số mã khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư được không ạ? Hai cổ phiếu mà chúng tôi khuyến nghị cho tuần này là Hòa Phát và VN Direct. Trước hết với Hòa Phát thì giá mua kỳ vọng của chúng tôi là khoảng 52.500 đồng một cổ phiếu. Giá bán kỳ vọng là vùng 60.000, tức upside khoảng 13% và ngưỡng cắt lỗ là khoảng 50.000 một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi lựa chọn cổ phiếu Hòa Phát là bởi vì thứ nhất là lợi nhuận quý 2 dự kiến sẽ tăng trưởng cao do sản lượng thép của Hòa Phát đang tăng trưởng tốt. Thứ hai là giá cổ phiếu Hòa Phát đã tích lũy trong vùng khoảng từ 50.000 đến 52.000 trong thời gian tương đối dài và chúng tôi kỳ vọng tuần tới có thể là tuần bứt phá của Hòa Phát. Và thứ ba là lượng cổ phiếu phát hành thêm của Hòa Phát đã về tài khoản được khoảng 6 ngày và do đó thì áp lực bán thì có lẽ đã giảm dần trong thời gian tới. Cổ phiếu thứ hai mà chúng tôi khuyến nghị cho nhà đầu tư trong tuần là VN Direct. Thì nói thêm về cổ phiếu chứng khoán thì hiện tại có thể nhiều nhà đầu tư cũng tương đối lo ngại do cổ phiếu của các công ty chứng khoán đã tăng lên quá cao. Tuy nhiên thì chúng tôi đã nhìn lại toàn bộ thị trường và đánh giá hiện tại để tìm được một ngành có mức tăng trưởng lợi nhuận cao như là ngành chứng khoán hiện tại là gần như là không thể. Cho nên chúng tôi vẫn kỳ vọng là cổ phiếu chứng khoán sẽ là động lực tăng trưởng trong thời gian tới. Với giá mua kỳ vọng của VN Direct là sẽ vào vùng khoảng tầm từ 47.500 đến 48.000 một cổ phiếu. Kỳ vọng bán ở mức là 53.000, tức upside 10% và cắt lỗ ở ngưỡng khoảng 46.000 đến 46.300 đồng một cổ phiếu. Lý do đầu tư là vì lợi nhuận quý 2 sẽ tăng trưởng rất mạnh do thanh khoản thị trường tăng và lợi nhuận của VN Direct có thể tăng tới 200% so với cùng kỳ. Và thứ hai là giá cổ phiếu đã tích lũy tốt trong vùng từ 42.000 đến 46.000 sau khi chia tách và giá cổ phiếu VN Direct mới chỉ vượt lên vùng 46.000 trong khoảng tầm 1 đến 2 phiên gần đây thôi. Rủi ro lớn nhất với cổ phiếu VN Direct là lượng cổ phiếu phát hành thêm sẽ về tài khoản trong khoảng 1 tháng tới, có thể khiến cho giá VN Direct giảm nhẹ hoặc là đi ngang trong một vài ngày. Vâng, một lần nữa rất cảm ơn những chia sẻ vô cùng giá trị và hữu ích của anh ạ. Trên đây là những nội dung mà chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị trong bản tin tuần này. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp ích cho quý nhà đầu tư trong việc đưa ra những quyết định mua và bán của mình. Bản tin của chúng tôi được phát vào sáng thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Xin cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.